Hello everyone, welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Một ngày mới là bắt đầu. Tiến Vlog kính chúc mọi người luôn có thật nhiều sức khỏe và tràn đầy hạnh phúc. Ngày hôm nay lại là một ngày cuối tuần mọi người ạ. Và hôm nay hai đứa cháu mình lại xuống nhà mình chơi. Chính vì vậy hôm nay Tiến sẽ làm một món ăn mới để đãi cho hai cháu của mình. Đó chính là món thịt ba chỉ chiên nha các bạn. Đây là cái thịt ba chỉ Tiến đã mua rồi. Và trước khi bắt đầu đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay, các bạn đừng quên cho Tiến Vlog một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và để không phí phạm thời gian của tất cả mọi người, bây giờ Tiến sẽ bắt đầu tiến hành nấu món của mình nha các bạn. Đầu tiên Tiến sẽ tiến hành luộc thịt ba chỉ lên trước để làm món ăn nha các bạn. Let's go! Trong lúc chờ nước sôi thì bây giờ Tiến sẽ làm hành tỏi nha các bạn, để chút nữa mình ướp thịt đấy. Đây là hành tỏi mình đã băm xong rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt chanh này. Đây là chanh tươi để chút nữa ướp gia vị đấy. Nước đã sôi rồi nha mọi người. Bây giờ Tiến sẽ tiến hành luộc thịt. Thịt mình chỉ luộc sơ thôi các bạn ạ. Mình luộc trong khoảng 2 phút thôi, để cho thịt nó vừa chín thôi, rồi lát nữa mình chiên nha các bạn. Và lúc nãy mình có cho một muỗng bột ngọt vào để cho thịt nó ngọt hơn đấy các bạn ạ. Bây giờ thịt đã nguội rồi nha các bạn. Bây giờ Tiến sẽ tiến hành ướp gia vị thịt. Đầu tiên mình sẽ dùng tăm để mình châm vào cái miếng thịt này các bạn, để lát nữa mình chiên cho nó cái da nó được phồng hơn đấy. Với lại mình ướp các cái loại gia vị vào nó được thấm đều gia vị hơn. Các bạn châm cho nó thật kỹ nhé, và đừng có châm sâu quá. Tiếp theo thì mình sẽ dùng muối tinh luyện đi các bạn. Mình sẽ dùng muối để chà lên cái lớp thịt. Các bạn chà cho đều để thịt nó ngấm ra muối nha các bạn. Mình không có dùng bao tay nha các bạn. Tay mình đã rửa sạch rồi. Mình sẽ thoa cho nó thật đều để cho muối nó ngấm vào trong. Tiếp theo mình sẽ dùng chanh nha các bạn. Mình sẽ dùng chanh để mình ướp lên thịt luôn, để tí nữa mình chiên cho nó được giòn đấy các bạn. Cái phần da mình để lên trên nhé các bạn, còn phần thịt nạc mình sẽ cho xuống dưới. Và bây giờ mình sẽ cho vào tủ lạnh và mình ướp trong tầm khoảng 20 phút để gia vị nó ngấm đều vào nhé các bạn. Trong lúc chờ đợi ướp thịt thì Tiến sẽ chuẩn bị các nguyên liệu khác để nấu bữa cơm trưa. Bây giờ Tiến đang rửa rau cải để chút nữa nấu canh. Hôm nay Tiến sẽ nấu canh rau cải với lại tép tươi. Đây là tép tươi hôm qua Tiến đi chợ. Bây giờ Tiến sẽ nấu món canh tép tươi.
Với lại sườn này các bạn, sườn Tiến đã luộc sơ qua rồi, bây giờ Tiến sẽ nấu sườn chua ngọt cho các cháu của mình ăn luôn. Bây giờ Tiến sẽ nấu canh và sườn luôn các bạn ạ. Tại vì trưa rồi. Mình đang nấu sườn này các bạn. Bây giờ mình sẽ ram sườn trước cho nó ráo bớt nước ấy. Sau đó mình mới cho gia vị vào nhé các bạn. Ram cho sườn cháy đi các bạn. Mình ram cho nó sườn nó cháy vậy. Nồi canh của mình sôi rồi này các bạn. Bây giờ Tiến sẽ cho chút hành ngò vào cho nó thơm và tắt bếp nha các bạn. Sườn chín rồi các bạn ạ. Bây giờ Tiến sẽ bắt đầu cho gia vị vào. Đầu tiên thì mình sẽ cho hành tỏi vào này. Hai thìa nước mắm. Một thìa hạt nêm nha các bạn. Một thìa bột ngọt. 2 thìa dầu hào. 2 thìa đường nhé các bạn. Rồi mình sẽ đảo đều tất cả các gia vị lên. Mình sẽ cho 2 chén nước vào nhé các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ nấu cho nó thật kỹ để cho nước nó rút.
Bây giờ Tiến sẽ chiên thịt ba chỉ nhé các bạn. Rồi dầu sôi rồi nhé các bạn, bây giờ Tiến sẽ tiến hành chiên. Đây này các bạn, chín rồi này các bạn, nhìn hấp dẫn không ạ? Đây, chín rồi, bây giờ thái ra ăn thôi. Quá. Bữa cơm trưa của Tiến Vlog đã hoàn thành rồi nè mọi người. Bữa cơm trưa đạm bạc của ba chú cháu nhà Tiến Vlog. Đây là cái món mà Tiến nãy giờ Tiến làm lâu lắc lâu lơ luôn, mà không biết ăn có ngon hay không, là thịt ba chỉ ướp với muối và chanh. Sau đó Tiến đem chiên lên như các bạn. Còn đây là sườn ram chua ngọt. Đấy, một món ăn rất là quen thuộc, mấy hôm Tiến đã giới thiệu rồi. Còn đây là cá sòng Tiến kho với lại dưa cải muối nha các bạn. Còn đây là canh rau cải Tiến nấu với tép tươi hôm vừa Tiến đi chợ mua được đấy các bạn. Còn đây là mắm tôm để Tiến với là cái món thịt ba chỉ chiên này. Rồi bây giờ Tiến mời cả nhà ăn cơm cùng với chú cháu nhà Tiến Vlog nha. Mời cả nhà ăn cơm cùng với Tiến nha. Bây giờ Tiến mới bắt đầu ăn cơm đây. Nè, bây giờ là ăn cơm nha, tập trung ăn cơm để chị còn đi ngủ đi học nhá. 11 giờ hơn rồi nhá. Để ăn thử cái món thịt heo chiên coi thử như thế nào, chấm với mắm tôm này các bạn. Đây, chấm với mắm tôm luôn, ngon chưa? Còn món bắp.
Ngon cực rồi đó các bạn. Ăn thử món này em. Ngon không? Chấm mắm tôm không? Chấm mắm tôm không? Không hả? Tại vì hình như là chú Út chưa có được vừa lắm, chú Út nhìn nhà này chú còn chấm mắm tôm. Này món này thấy thế nào không? Ngon hả? Đúng rồi, da nó hơi cứng một chút. Này chơi cũng giòn. Ngon hả? Da nó nhai giòn giòn nhá. Còn đây nước ở giữa này là nhai da nó giòn này. Vậy là không đúng thời đấy mà anh đi. Đi thì ăn món này hơn đúng không? Ừ đúng không? Món gì? Công chúng nó vất vả nãy giờ mà không ăn à? Công chúng nó vất vả nãy giờ mà không ăn à? Món này nè. Không biết nữa. Thì cũng thịt heo với gì? Thịt heo chia lên chứ có gì khác nhau đâu. Còn muốn ăn món nào thì cứ ăn. Thích ăn món này hơn. Món thịt không. Anh thích ăn sườn thì cứ ăn đó nhá. Sườn có vừa ngon hay là mặn không? Sườn có vừa không? Nói là ngon vậy này đi chê. Nói rồi. Cái da nó tròn ghê luôn á. Ăn chiên như thế này ăn da nó không có bị ngán. Cái da nó ra hết mỡ rồi á. Nè. Đó, nhìn nó hấp dẫn thế này mà. Ăn da nó giòn giòn này các bạn. Da nó giòn giòn ăn rất là ngon. Em đi tập trung ăn luôn nha. Đó. Rồi giờ con đi học về để em về luôn hay sao? Làm gì có. No never. Ở lại với điều kiện đó. À đúng. Cũng biết điều đấy. Nhưng mà vấn đề đó là học là phải học đàng hoàng, chứ không phải là học mà để chú mỏi miệng á là thôi dẹp. Ok. Vậy là chiều ngủ dậy là phải học bài nghe chưa? Chứ không mà cứ mỏi miệng như thằng này là không bao giờ cho xuống nữa. Trong khi đó chị thì lo làm với chú, con chẳng chịu học hành gì hết. Cuối cùng tháng này làm mới được bài con ăn với mấy. Tiêu chuẩn của con đó là con lên trường không làm bài là một tuần con phải làm cho chú 10 bài toán. 10 bài, 10 bài học trong một tuần đó. Một ngày học một bài á, chứ không phải là 10 bài học 10 trang á. Tại vì nó không chịu học bài. Bữa cơm của ba chú cháu nhà Tiến Vlog thì còn rất là dài, nhưng mà video ngày hôm nay Tiến xin phép được tạm dừng tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này.
Nếu như mọi người thấy video của Tiến Vlog hay và thú vị thì đừng quên cho Tiến Vlog một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.